Rồi, xin chào tất cả anh chị quý anh chị em nha. Thì thực sự là một cái niềm vui, cũng là một sở thích của mình. Trong quá trình, trong những cái chuyến đi như thế này, mình tìm hiểu được rất nhiều về giá trị văn hóa tâm linh, đặc biệt là văn hóa tâm linh của vùng biển. Tỉnh Bình Thuận là một trong những cái địa chỉ nổi tiếng về du lịch biển, với nhiều thắng cảnh biển và cái cảnh biển rất đẹp. Thì ngoài những series mà Vũ giới thiệu về Phan Thiết, thì ngày hôm nay Vũ có dịp ra khu vực La Ghi, Hòn Bà, và Vũ có một chuyến đi ra thăm thắng tích Hòn Bà, một trong những hòn đảo nhỏ cách biển La Ghi khoảng 2 km. Thì ở trên hòn đảo này có một miếu thờ lớn, thờ vị nữ thần Thiên Y Ana, một trong những vị thần nổi tiếng của người Chăm. Và khi mà bước chân lên đảo thì một cảm giác rất là vui, rất hạnh phúc, cũng như là một cái không khí trang nghiêm. Cái cửa chính của gian miếu thờ hướng ra biển Đông. Đó là cầu mong cho tất cả những cái chuyến đi biển của người dân được bình an, cầu mong được cho mưa thuận gió hòa, một trong những cái giá trị văn hóa truyền thống đặc trưng của người dân vùng ven biển. Người ta nói Hòn Bà là một thắng cảnh bị bỏ quên, bởi vì để đi du lịch ra đảo Hòn Bà thì hầu như không có một công ty du lịch hay là một đoàn tàu thuyền nào để giúp du khách ra được đảo Hòn Bà. Chỉ có cách chúng ta thuê thuyền của ngư dân, hoặc là thuê cano cao tốc, cano thể thao dạng như mà mình đang thuê như thế này mới có thể ra được đảo Hòn Bà. Thì từ xa các bạn thấy đó, hòn đảo nhỏ nó chênh vênh giữa biển. Thì đảo Hòn Bà cách bờ biển khoảng 2 km. Vì trên đảo chưa có công trình phục vụ cho tàu thuyền, cho nên là việc du lịch ra đảo Hòn Bà còn rất là hạn chế. Hòn Bà trở thành một biểu tượng khá đặc trưng và ấn tượng, khó nhầm lẫn với bất kỳ vùng biển nào. Đó là một hòn đảo nhỏ quanh năm bao phủ màu xanh của cây lá, với những hàng cây cổ thụ trên đảo. Và hòn đảo nhìn giống như một con rùa khổng lồ ngẩng cao đầu trên sóng bạc và hướng đầu về phương Nam. Cũng có người ví von rằng Hòn Bà như một nốt nhạc trên những làn sóng lung linh, hay là một dấu chấm than giữa biển như một huyền thoại sử thi. Một chuyến đi cano đầy cảm giác, và giờ đây tôi đã đặt chân lên đảo Hòn Bà. Đây là lần đầu tiên tôi lên hòn đảo này, và ấn tượng đối với tôi đó chính là rừng cây xanh mát và bãi đá ở khu vực đảo Hòn Bà. Có màu sắc hình dạng giống như bãi đá ở khu vực Mũi Cây Gà, tuy nhiên không đẹp bằng ở khu vực Mũi Cây Gà đâu. Và ở đây có một công trình đang xây dựng, họ đang xây dựng cổng của đền thờ bà Thiên Y Ana. Và trước đây khi mà tôi có từng tìm hiểu về đảo Hòn Bà, tôi thấy một cái cổng nhỏ màu xanh, thì có lẽ đây là ngày họ đã trùng tu và xây dựng nên một cái cổng lớn hơn, quy mô hơn và nó đẹp hơn rất là nhiều. Và tôi nghĩ rằng khi mà cái cổng này hoàn thành sẽ thực sự nổi bật ở cái hòn đảo này. Và bây giờ chúng ta sẽ chinh phục 100 bậc thang để bước lên khu vực đảo Hòn Bà. Thì đảo Hòn Bà thì có chu vi khoảng 700 đến 800 m và diện tích khoảng là 2 hecta. Thì độ cao của đảo Hòn Bà thì khoảng là 40 m so với mực nước biển. Nhìn từ xa thì các bạn có thể thấy Hòn Bà đẹp nổi bật giữa vùng biển La Ghi. Thì Hòn Bà không chỉ đẹp với cảnh quan thiên nhiên kỳ thú với rừng cây cổ thụ xanh mát mà tôi đang chứng kiến ở đây, mà Hòn Bà còn gắn liền với một sự tích có gốc gác văn hóa từ Chăm Ba. Đó là phiến đá nguyên sơ mang hình ảnh Bo Inu Nuga, bà mẹ xứ sở. Thì nhưng trong cái quá trình phát triển và hội nhập cùng với cộng đồng người Việt, thì phiến đá này đã trở thành là vị thần là Thiên Y Ana, thánh mẫu. Và cũng từ đây thì người dân địa phương đã truyền tụng cho nhau nghe một câu chuyện tình rất đẹp và có hồi kết là cảnh chia ly tan nát của các cái địa danh như là núi Ong, Tánh Linh, suối nước nóng ở Bình Châu và Hòn Bà đây. Cái giai thoại này đậm chất văn hóa, cũng đậm chất nhân văn, và nó lai láng cái tâm hồn người Việt ở đây. Thì để mình sẽ tiến hành kể cái giai thoại về Hòn Bà cho mọi người nghe. Huyền thoại về Hòn Bà là một câu chuyện truyền khẩu từ nhiều đời, tuy nhiên vẫn có chung một kết cấu như sau. Thì người ta kể rằng thời xưa thì có một đôi vợ chồng trẻ sống hạnh phúc bên nhau trên mảnh đất La Ghi, lúc bấy giờ chưa có dấu chân người. Và cái cuộc tình này tưởng chừng không có điều gì có thể tách rời giữa hai người được.
Tuy nhiên một hôm thì người chồng nghe tiếng của một con chim lọ đang hót, và điều này đã gieo vào lòng chàng bao nhiêu điều nghĩ ngợi và bàng hoàng. Thế là chàng trai đã quyết định xách ná cung tên và đi theo tiếng chim về khu vực núi xa, với hy vọng sẽ gặp được điều may mắn. Và khi đến với vùng đất lạ thì chàng trai đã không thấy thú rừng để săn bắn, mà khi mở mắt ra chỉ toàn là mỹ nữ xinh đẹp. Thế là chàng đã mê mẩn, quên cả lối về và quên cả người vợ đang trông ngóng ở quê nhà. Thì ở nhà thì người vợ nóng lòng, bên chảo nước sôi đang réo lửa và lửa lại sắp tàn, thì nàng lại quyết định đốt lửa mới. Và cứ như thế ngày qua ngày, nàng vẫn kiên trì giữ cho bếp lửa hồng và chảo nước sôi, với mong muốn là khi người chồng của mình trở về sẽ có thú rừng cùng với những tấm da thú với màu sắc sặc sỡ. Tuy nhiên trong một đêm nọ thì người vợ đã được báo mộng rằng người chồng của mình đã phụ bạc, thì đã quay lưng lại với tình yêu nồng ấm và của mình, cho nên người vợ đã nổi lên cơn ghen tức và hất đổ chảo nước sôi đang sôi như là đoạn tuyệt một cuộc tình của mình. Thì lúc bấy giờ nàng dậm chân 3 dặm, động Bà Sang đã tách ra một phần đất để trở thành một hòn đảo cô đơn, chia lìa và đem theo bao nhiêu kỷ niệm, và đó chính là Hòn Bà ngày nay. Và trên cái vùng đất mà tiếp giáp giữa huyện Hàm Tân và Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu thì có một suối nước nóng, thì người ta nói rằng đó chính là dấu tích của chảo nước sôi mà người vợ trước đây đã đạp đổ. Thì quay lại câu chuyện của người chồng, thì có lẽ sau khi hiểu ra được cái vấn đề thì người chồng đã quay trở về tìm người vợ của mình. Tuy nhiên mọi chuyện đã lỡ làng, và ông đã quyết định đi mãi lên ngọn núi cao để trông ngóng hướng về biển Đông, như nhớ thương người vợ thủy chung của mình. Và địa danh đó người ta đặt tên là núi Ong ở huyện Tánh Linh của Bình Thuận ngày nay. Đó là toàn bộ câu chuyện sự tích về Hòn Bà mà mình đã sưu tầm trước khi ra tham quan ở khu vực này, và mình muốn gửi lại cho mọi người nghe. Vậy là sau khi vượt qua 100 bậc thang thì tôi đã đứng trên đỉnh của đảo Hòn Bà. Thì nơi đây tọa lạc một ngôi đền của thần nữ Thiên Nghi Ana, một vị nữ thần linh thiêng với nhiều truyền thuyết và tín ngưỡng. Thì hòn đảo này không có cư dân sinh sống, chỉ có một người trông giữ ngôi đền. Thì lúc nãy tôi đã gặp được người trông giữ ngôi đền, và anh đang xem những người công nhân đang xây dựng cổng của ngôi đền ở bờ biển. Thì quay trở lại về cái di tích đền thờ của nữ thần Thiên Nghi Ana, thì vào đầu thế kỷ thứ 17 thì người Chăm đã xây dựng một ngôi đền thờ Thiên Nghi Ana ở trên vương quốc Chăm Ba Cổ, và cũng từ đây thì hòn đảo có tên là đảo Hòn Bà. Thì ngôi đền thờ có kết cấu kiến trúc và trang trí nghệ thuật giống như ngôi miếu thờ của người Việt. Ở trong ngôi đền thì có tượng nữ thần Thiên Nghi Ana bằng đá, và được các nghệ nhân Chăm tạc từ một khối đá nguyên tại chỗ. Thì việc thờ tượng bà ở trên đỉnh Hòn Bà thể hiện sự tôn vinh của người Chăm đối với nữ thần. Mặt khác, ở những thế kỷ trước đây thì nghề biển chính là nghề thu hút đông đảo ngư dân người Chăm ven biển. Vì thế mà có những cái vết tích những làng ngư dân cổ vẫn còn ở đây. Do vậy việc thờ cái tượng thờ nữ thần ở đây là cũng như là cầu mong cho sự bình yên trên biển, cầu mong cho những chuyến ra khơi đầy tôm cá. Thì hàng năm thì người Chăm ở các nơi thường về đây để làm lễ cầu mưa và các nghi lễ tôn giáo khác. Thì cái lễ hội ở đền thờ Thiên Nghi Ana trên đảo Hòn Bà này thì người dân địa phương gọi là cái ngày vía bà. Thì nghi lễ này thì được tổ chức vào ngày 23 tháng 3 âm lịch hàng năm. Và khi nói đến ngôi đền cổ trên hòn đảo Hòn Bà thờ vị nữ thần Thiên Nghi Ana thì tôi có tìm hiểu một câu chuyện kể lại rằng thì ngôi đền cổ này trước đây được người Chăm xây dựng, và họ đã chăm sóc ngôi đền rất cẩn thận. Và khi đến giai đoạn vào những năm kháng chiến thì do tính chất ác liệt của chiến tranh thì chính quyền sở tại lúc bấy giờ đã không cho người dân lên đảo, cho nên việc thờ cúng trở nên thưa dần, và chính từ cái nguyên nhân đó mà ngôi đền dần dần bị lãng quên. Chính cái việc lãng quên như vậy đã tạo điều kiện cho những cái kẻ gian họ đã đánh cắp cái pho tượng thần và những vật thờ linh thiêng trong ngôi đền cổ. Và từ đó ngôi đền đã xuống cấp và đổ nát. Và mãi đến năm 1969 thì ngư dân ở huyện Hàm Tân đã đóng góp
tiền và xây dựng ngôi đền mới trên nền của ngôi đền cổ. Thì người Việt đã xây dựng đền thờ nữ thần Thiên Y Ana của người Chăm, nhưng thực hiện các nghi lễ trong đền lại theo phương thức riêng và phong tục tập quán truyền thống của người Việt ở đây. Thì trên đảo này thì chỉ có một người bảo vệ và chăm sóc ngôi đền. Thì tới ngày lễ hội trên đảo để ngày giỗ của nữ thần Thiên Y Ana thì người dân hay gọi là lễ vía bà. Thì vào ngày này người dân khắp nơi ra đảo rất đông bằng cái phương tiện ghe. Thì trong số đó có một số người Chăm, họ cũng đến đây để viếng bà. Sau khi ra khỏi gian miếu thờ chính thì bây giờ tôi đang đứng ở khu vực nhà bếp của đền thờ. Thì nơi đây chính là nơi sinh hoạt của người giữ đền, cũng như là cái nơi này để là nơi nấu ăn phục vụ những ngày lễ vía bà hàng năm. Thì tại khu vực nhà bếp có một vị trí rất đẹp để ngắm cảnh biển. Từ xa mọi người có thể thấy được hòn rơm, mũi né, và dưới biển có những cái con thuyền đang đánh cá. Và đặc biệt ở đây có những cái thuyền là người ta lặn để bắt hào, bắt những cái hải sản ở dưới lòng biển. Một cảm giác bình yên ngự trị trên đảo Hòn Bà. Điều mà tôi ấn tượng nhất là hòn đảo nhỏ, tuy nhiên xung quanh đảo là hệ thống rừng cây xanh mát và rộn tiếng chim ca. Thì khi bước chân lên đảo, mọi người có thể thấy lúc đầu đó là những cây cổ thụ với những cái dây leo chằng chịt, hình thù thì kỳ quái. Và trên đây có là một cây đa xanh mát, và kế bên có tượng đài của mẹ Quan Thế Âm đang hướng về biển. Và đặc biệt nữa, có thêm một ngôi đền được xây dựng từ năm 1974. Và người giữ đền nói rằng mọi họa tiết, kết cấu và màu sắc của ngôi đền được giữ gìn từ ngày xây dựng cho đến ngày nay. Và vị thần trong ngôi đền, nếu như chúng ta không tìm hiểu thì rất dễ bị hiểu lầm. Ban đầu tôi cũng nghĩ rằng đây là ngôi đền thờ Ngọc Hoàng Thượng Đế. Tuy nhiên người giữ đền nói rằng thì những người cao tuổi nói lại cho cái người giữ đền này biết rằng vị thần trong đây chính là cha Hoàng Râu. Thì vị thần này đối với tôi cũng là lần đầu tiên được nghe thấy, và tôi sẽ tìm hiểu về vị thần này ở một video sau. Và đây là những dụng cụ được thờ phụng theo vị thần, có thể là những dụng cụ đi săn bắn phục vụ cho vị thần này. Cảnh sắc trên đảo Hòn Bà thật là tuyệt vời, và mọi người có thể nhìn xa ra biển Đông, nơi có những chiếc thuyền đang đánh cá, và Hòn Bà đẹp nổi bật như một dấu chấm than trên biển La Ghi. Và chưa có nơi nào để lại cho tôi nhiều ấn tượng như vùng biển này. Và đặc biệt đây là lần đầu tiên khi tôi bước chân lên hòn đảo Hòn Bà. Nơi này đã để lại cho tôi nhiều ấn tượng và nhiều kỷ niệm sâu sắc trong những chuyến đi và trong những cái hành trình để làm kênh YouTube này. Bây giờ thì ta sẽ bước xuống nhà bếp để tìm hiểu về người giữ đền. Tết nhất ở đây luôn không hay là về nhà? Tết nhất ở đây không có vô bờ. Vậy là Tết nhất chắc khách đông hơn anh hả? Tết là không có khách. Lạ hén. Dạ, ở đây Tết là không có khách. Ôi cha, vậy Tết ở đây có mình rồi anh rồi sao? Tết ở có mình Thì không kiếm bạn được ra? Không. Từ 27, 28 là đã ra đây rồi. Ra đây tới mùng 4, mùng 5. Nhưng mà vậy rồi Tết nhất anh có phải cúng ngoài đây nữa không? Đúng rồi. Mình cúng luôn. Ồ, ở đây nước ngọt đầy đủ hết trơn rồi ha. Đây có nước mưa xài quanh năm rồi. Người giữ đền rất là thân thiện, anh rất là vui vẻ, và anh đã giới thiệu cho tôi rất nhiều câu chuyện ở đảo Hòn Bà. Tuy nhiên thời gian cũng có hạn, tôi sẽ phải quay trở về đất liền. Tuy nhiên tôi vẫn quyến luyến hòn đảo này và không muốn rời đi vào lúc này. Tôi sẽ đi dạo thêm một vòng nữa. Ở đây có thêm một cái điện thờ Phật. Tuy nhiên thời gian không cho phép tôi ở lâu trên khu vực này. Tôi sẽ quay trở lại đất liền. Và bây giờ chúng ta sẽ bước xuống bãi biển để quay trở về đất liền. Người lái cano đã đi trước. Và thật sự tôi rất luyến tiếc khu vực này. Nơi này nếu có cơ hội tôi sẽ quay lại thêm vài lần nữa, để có thể là tận hưởng hết được cảm giác bình yên, thơ mộng trên hòn đảo đẹp như thế này. Thì dọc theo lối đi tôi sẽ cho mọi người quan sát thêm một lần nữa những hàng cây cổ thụ với nhiều hình dáng kỳ lạ. Và điều đặc biệt, mặc dù xung quanh là biển cả, tuy nhiên cây cối trên đây rất là xanh tốt. Những cây cổ thụ này tôi nghĩ đã rất là lâu năm, bởi vì
Với môi trường biển như thế này, việc phát triển được những cái cây to và tán rộng như thế này phải mất một thời gian rất lâu. Và men theo lối đi chúng ta sẽ có một cái đường ray. Chúng ta thấy một cái đường ray để phục vụ vận chuyển hàng hóa từ dưới bờ biển lên trên đỉnh của hòn đảo này. Ở ngay lối lên đỉnh Hòn Bà có một am thờ, và người ta gọi đây là am thờ ông Cai. Và am thờ này gắn liền với một câu chuyện như sau. Người ta kể rằng có một thương buôn khi cặp thuyền ghé đảo để núp gió, rung động trước nhan sắc của người chủ đảo, đã không cầm lòng được nên đã lỡ lời thô lỗ, suýt đã vong mạng. Nhưng bà đã tha thứ, và người thương buôn này đã xin tình nguyện làm kẻ hầu hạ cho bà suốt đời. Rời một hòn đảo xinh đẹp như thế này thật sự là một quyết định hết sức khó khăn đối với tôi. Đối với một người yêu thích mạo hiểm, yêu thích cảnh bình yên, yêu thích cảnh biển và những cảnh thơ mộng như thế này đã hớp hồn tôi. Tuy nhiên không còn cách nào khác, tôi phải quay về đất liền để tiếp tục những chặng hành trình khác. Tuy nhiên tôi sẽ hẹn lại Hòn Bà vào một thời gian không xa, và tôi sẽ quay trở về đây thêm nhiều lần hơn nữa để tận hưởng thêm những cảnh sắc tuyệt vời ở khu vực này. Bây giờ sẽ bước lên cano và chúng ta sẽ rời đảo Hòn Bà. Vậy là tôi đã kết thúc chuyến tham quan ở đảo Hòn Bà. Hòn đảo này thật sự để lại cho tôi nhiều ấn tượng. Mọi người sau khi xem video này vui lòng nhấn đăng ký kênh, like và share video, và chúc mọi người có những giây phút trải nghiệm tuyệt vời bên người thân, và hãy ủng hộ cho tôi. Và trong thời gian qua tôi xin cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành cùng tôi với những video về khám phá, và trong tương lai tôi sẽ đi tìm những địa điểm mới hơn nữa để gửi đến mọi người. Và một lần nữa tôi xin cảm ơn tất cả và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.